tắm xong nha anh em ơi, mát quá. Một ngày tôi sẽ gội xà phòng, một ngày tôi sẽ không gội xà phòng nha. Xà bông chứ. Tại vì gội vô gội đáng lẽ là 2 ngày mới tắm một lần, tóc nó mới nhanh dài. Nhưng mà tôi một ngày tôi tắm 2 lần, 2 ngày tôi tắm 2 lần. Nhưng mà một ngày tôi sẽ gội vô gội, còn một ngày tôi sẽ không gội vô gội nha anh em. Đi để con 10 ngày em này. Đi là 10 ngày. Đi là 10 ngày. Để diễn tả cái đấy bằng hình ảnh là như nào? Tức là chị đang nói về vấn đề là làm thế nào để tìm được cái gợi cảm đấy mà không phải là chị chỉ sợ ví dụ chị nói thật cái bài mà Điện Yêu Dấu chẳng hạn là chắc chắn là có một cái bộ phận là chật đường dây, tức là họ không nhận được cái thông điệp giống như em định truyền tải, đúng không? Thì cái đấy em có tính được sai số không? Em nghĩ em tính được chứ. Em hoàn toàn hình dung được trước là ok, nó sẽ tạo ra controversy. Nhưng mà em nghĩ là đối với em thì em có một cái sứ mệnh là em phải tạo ra những cái đấy để nó tạo ra những cuộc bình luận để cho xã hội phát triển. Để cho cái nền gọi là cái nền văn minh này có những cái chủ đề mới, có những cái góc nhìn mới. Thì em nghĩ là em đạt được mục đích của em là em tạo ra một Trước khi Lê xin gửi đến vài lời những người đó là khi chương trình của Điện Hot thì thay đổi gấp rút, nếu như có cái sự thay đổi nào thì mọi người sẽ có thể cho Điện Hot cũng như là Lê nhiều người sâu xa thì em nghĩ là cái mục đích nó là như thế. Chị hiểu cái cảm giác đấy. Hồi xưa chị làm một cái show tên là Bitches in Town. Sao mọi người nói là ôi show gây tranh cãi quá. Thế chị có và tất nhiên là tôi muốn gây tranh cãi mà cái show này để gây tranh cãi, và tuy nhiên có một cái ranh giới.
Xong nha anh em. Con này đạo diễn, con là Cần Thơ Dây Ác, là con sẽ thơ bài số du. Con mà có làm đạo diễn là đạo diễn phim, mà phim gia đình rồi, phim mà giống như gia đình rồi á. Thơ Dây Ác con sẽ thơ bài số du. Chơi phản diện, ba diễn xong là ra đường là người ta địa chủ. Bà gái chốt ơi, bà gái chốt xong bạn sẽ đấy. Thì nói chung là từ lúc trước thì từ bé giờ thì nói chuyện em sẽ phải kể câu chuyện này là okay. Em vẫn luôn luôn là một người kiểu mày muốn gì kiểu mát quá trời mát, che dẫn con ra ngoài đó. Nói chung nay con cái ta cho ra đó cho hết tại vì mát. Thầy diều trực bê tin bảo đang làm sân khấu bị ca nhạc gì đó nó chất giấy nước mía đồ. Nói chung bán đồ vô xuống liệt mía 10.000 uống thiệt nhiều. Để thấy nước mía ngán còn muốn uống. Hồi xưa trên chỗ bà Khương mía vô trong nhà mấy đường nó rút mía đem ra mấy về đó bà xây cho uống ngáo. Thấy nước mía thấy ớn, uống nước mía xui. Xin chào mọi người, hẳn ai làm nghề cơ khí cũng đều sắm cho mình ít nhất một chiếc máy hàng đủ công nào. Vậy có bao giờ bạn sử dụng máy hàng đa chức năng? Trân trọng giới thiệu đơn vị đồng hành Hoàng Hà Mobile, mua sắm các thiết bị công nghệ.
hơn hôn. Đây ông hơn ông ở nhà đây á, cho độ nãy giờ ông ở nhà ai đưa vô mà chân máy chạy ở rồi chứ không phải nó chạy ở nhà ở đâu nè. Đây đi không? Đây mình tận bữa vô mà ấy. Cái nó không còn đó mà đi chồng. Chưa đi rồi. Lâu này không có là con quẻ mà gửi xuống như ra nói như phương nữa mà tiền tháng mà không cầu. Đúng. Quá khai luôn á mẹ. Em kiểu bởi vì có quá nhiều lớp giáp, cô gái đấy không muốn mình bị lộ ra. Cô gái đấy cửa trong này, cô gái bảo là không cần, tao ok, tao làm cho mày, tao không biết nữa, tao như này. Chị hiểu không? Chị hiểu, chị rất hiểu luôn đấy. Thì đấy, lúc đấy em bắt đầu nhận ra là shit, không được rồi, có vẻ là cái gì đấy sai sai rồi. Em bị lost touch với cả cái cảm xúc của em bị lost touch với cả cái feeling của em về bản thân em. Nó luôn luôn phải trở thành một cái gì đấy khác. Thì đấy, lúc đấy là em nhận ra là ok, maybe là mình sẽ cần phải mình không nên chối bỏ những cái nữ tính ấy nữa, mình nên kiểu quay lại và mình nói chuyện với nó, mình bảo là ok, tại sao mày đây, ok mày đây giúp tao, nó ok, tao không quen điều này nhưng mà ok, xong rồi dần dần thì đấy, đến được như này đây. Và sau em nhận ra là đấy là một cái sức mạnh mà em đã bỏ quên. Và em nghĩ là đối với rất nhiều không được diễn ra đúng như kế hoạch. Dẫu sao Thôi thì chúng ta cũng đã đang là cho dài việc hip hop. cũng đã đang diễn ra rồi. Và Lazy xin mọi người dành một tràng pháo tay để chúng ta có một cái không khí gọi là náo nhiệt nhất để bắt đầu cái chương trình ngày hôm nay được không? Cảm ơn mọi người rất nhiều. Gọi quý vị hơi sớm nhưng mà đối với cái không khí trang trọng như thế này thì Lazy nghĩ là bản thân Lazy như là quý vị cũng cần làm quen với những mùa sau. Thì thưa quý vị là việc rap của chúng ta đã trải qua được 25 năm hơn rồi và cũng đã trải qua được biết bao thăng trầm từ những thế hệ những người đàn anh đàn chị đầu tiên như Thanh Nhỏ, Thái Việt Kim, The Rap Club hay là The Hip Hop, Fan Hip Hop, GDR cho đến thế hệ của GOD, Sai Rap, G Family, FSR,
Để rồi hôm nay chúng ta có những hiểu. Và đến cái lúc mà em nhận ra là kiểu cái này nó không, em đang kiểu bỏ lỡ một cái sức mạnh gì đấy của em ấy. Bởi vì càng về sau này thì cái lúc mà kiểu em bắt đầu chuyển mình và trở nên nữ tính hơn ấy, là lúc đấy em gặp rất là nhiều vấn đề. Bởi vì em cứ chối bỏ nó, em bảo là không, cái này nữ tính quá, không làm được, không, đừng cho em đi giày cao gót bởi vì em không đi được, các này kiểu vậy. Có một cái chuyện xảy ra là khi mà em làm tình thì em cảm thấy là kiểu mình cảm thấy mình kiểu bị cứng nhắc, mình không kiểu, mình chả cảm thấy thân thể mình gì cả ấy. Mình cảm thấy mình vẫn đang kiểu mặc một đống lớp giáp xong mình nằm đấy. Xong hoặc là em như thế, em không có khả năng để em receive, mà em chỉ có khả năng là em give thôi. Đến lúc nào em cũng cảm giác là kiểu ok, ta phải cho người này, ta phải làm cho người này, ta phải làm cho người này. Và đến lúc em ở trong cái trạng thái receive thì em bị cứng đơ. You know, tôi chỉ công mạnh như là Bob Rainbow và tôi nhai sột soạt ở trong rạp phim. Khi biết một ngày khi ta cùng với cả team làm cho sân khấu trở nên sập sình, bởi vì tụi anh là những gã đen không thể nào can phá con flow tâm đá never die. Anh đang over đâu ở trong chiếc áo oversize, qua nhiều lời ganh ghét nhưng anh dặn lòng mình never mind. Thành công anh tự kiếm chứ không chơi kiểu roll the die, phóng lên như một những giả trong bóng đêm, im lặng và làm mà với những nhà hàng, còn ở bên cạnh tao là một đống em tự chân mà đi để chung bóng men. Vì thế nào cũng như vậy sao mà chất men, tao khá bất ngờ khi mà được người khác giúp đỡ bên mà tỏ ra mạnh với the fuck man. Đó vậy đúng không? Nghĩ đến chơi rồi nè. Overdrive, oversize. Hàng nhiều rất tốt, mua là Hoàng Su, 100% hàng chính hãng, mua hàng Hoàng Su. Dạ anh em ơi, cắm nhiều mát quá.
ủi. 脱落する5名が関係しました。次はない人生と出てまた次のステージでお会いしましょう。Tí cười bánh tráng nha anh em. Lê Duyên, trước tiên thì Lê Duyên xin chào tất cả các anh chị nghệ sĩ, những người bạn của buổi talk và những bạn khán giả có mặt ở đây ngày hôm nay ạ. Trước tiên Lê Duyên xin gửi đến vài lời những người đó là khi chương trình của buổi talk bị thay đổi khá là gấp rút, nếu như có cái sự khác nào thì mọi người sẽ buổi talk cũng như là Lê Duyên là người Mát quá trời mát, che dẫn con ra ngoài đó. Nói chung nay con cái ta cho ra đó cho hết tại vì mát. Thầy diều trực bê tin Bảo đang làm sân khấu bị ca nhạc gì đó nó Nhà mình tôm để mình mới ăn. chết dây nước mía luôn. Nói chung bán đồ vô xuống. Liệt mía 10.000 uống thiệt nhiều. Thầy thấy nước mía ngán còn muốn uống. Ngọt quá. Hồi xưa trên chỗ ông Bả Khương mía vô trong nhà mấy đường nó rút mía đem về mấy về đó bà xay cho uống ngáo. Thấy nước mía thấy ớn. Uống nước mía xui. Xin chào mọi người, hẳn ai làm nghề cơ khí cũng đều sắm cho mình ít nhất một chiếc máy hàng đủ công năng. Vậy có bao giờ bạn sử dụng máy hàng đa chức năng? Chưa ha? Vị trân trọng giới thiệu đơn vị đồng hành Hoàng Hà Mobile, mua sắm các thiết bị công nghệ. Nghĩ là bán nhanh rồi lấy dân đầu ăn. Nó đáng vậy rồi, ở nhà sao bán vậy chị họ bán 50.000 này. Ý là mình cũng bán cho chị hàng vậy nha hả bẻ bẻ. Rồi đây không, bán 50.000. Là làm cấp hồi rồi bán vậy. Hè không bán được là tiêu hủy, không có bán được không bao giờ nhận nữa. Sau đó bán nghề thì mất cái bóng độ mà chị bán riêng là người là cái này của rẻ là của ôi đúng không? Là đồ phần bậy. Nên để là vô tình làm mất giá trị của cái bói nha. Bán vậy, bán sao bán. Vậy dùng cái lọc ít ra nhầm không? Bán 50.000 luôn. Người ta kêu là đắt là nó xắt ra miếng này hiểu không?
tiếng còn nhiều tôi tự hào chia sẻ đó với ba tôi đó mọi người. Còn một phát dọn nhẹ một chút luôn. Thế à? The Voice Kids. The Voice Kids. Muốn coi YouTube mà không bị quảng cáo á. Samsung 70.000 tháng, iPhone thì 120.000 tháng. Nhiều đó không tiền. ai của cô ấy Ở nhân làm cửa nổi tiếng. còn nhiều Tôi tự hào chia sẻ đó với ba tôi đó mọi người. Tắm sau nhà này mà mát quá. Một ngày tôi sẽ gậu xà phòng, một ngày tôi sẽ không gậu xà phòng nha. Hơi xà bông chứ.